kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh ẩm thực đa sắc màu. Nói đến ếch, chúng ta sẽ chế biến được rất nhiều món: sào cà, ếch rang muối, ếch rang xả ớt, cháo ếch Singapore, vân vân. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ cho các bạn cách làm ếch xào cà tím. Xin mời quý vị và các bạn theo dõi cách làm chi tiết ngay sau video này. Đây là toàn bộ nguyên liệu để mình làm món ếch xào cà tím. Mình sẽ giới thiệu qua về nguyên vật liệu. Ếch mua ngoài chợ thì các bạn có thể nói với người ta sẽ làm cho mình. Người ta lột da và sẽ chặt bàn chân bàn trước đi. Mình có 400g ếch. Ếch thì các bạn về chặt cái da này thành những miếng vừa ăn. Người ếch thì các bạn cũng chặt miếng vừa ăn. Sau đấy các bạn bóp với nước muối loãng và rửa sạch lại 2-3 nước. Cà tím mình cũng dùng 400g. Cà tím vẫn có cái tên gọi khác là cà giấy dê hoặc cà vú dê. Lá lốt dùng 50g. Đây là mình để trong cái nước đá này cho nó tươi, vì trời này rất là nắng. Để đây mình quay cho nó tươi. Cà chua để trang trí. Ớt cay mình dùng 2 quả. Hành lá 2.000 hành lá. Hành tím, nghệ và tỏi mình băm mình bỏ chung. Hành tím 1 củ, nghệ 1 củ, tỏi 3 tép. Chút nữa mình sẽ dùng một nửa ướp vào ếch, còn một nửa thì mình phi thơm. Hạt nêm 1 thìa cà phê, muối hạt 1/2 thìa cà phê, đường 1 thìa cà phê, nước mắm 1/2 thìa cà phê. Đây là mẻ nghệ mình đã xay. Cái này thì rất là đơn giản. Các bạn dùng một mẩu nghệ tươi gọt vỏ và một chút mẻ. Cái mẻ trắng thì các bạn có thể mua ngoài chợ về, sau đó mình sẽ xay với nghệ tươi, nó sẽ được cái thành phần như thế này. Mình dùng 2 thìa canh để chút nữa mình xào ếch mình cho vào. Cái này cũng là một trong những nguyên nhân mà giúp cho ếch thơm hơn và không bị tanh. Và đây là toàn bộ nguyên liệu mình đã đưa ra cái định lượng, nhưng mà đây không phải là mình đã múc ra đâu cho các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ bắt tay vào thực hiện món ếch xào cà. Cho toàn bộ chỗ 400g ếch vào. Tiếp theo mình sẽ đong gia vị. Các bạn đong thìa như này nhé. Đây là thìa canh, cho vào đây. Các bạn cho 2 thìa. Mình cho dầu ăn. Hai thìa giúp cho cái thực phẩm của chúng ta dễ thấm gia vị hơn. Đường mình dùng 1 thìa cà phê. Nước mắm 1/2 thìa cà phê. Hạt nêm chúng ta dùng 2 thìa canh vơi các bạn nhé. Sau khi cho tất cả gia vị vào chỗ ếch này, các bạn trộn đều và để 15 phút cho nó ngấm. Sau đấy mình sẽ đem đi xào. Mình chỉ chừa lại cái chỗ mẻ nghệ này, chút nữa mình sẽ cho vào xào sau. Lúc nãy mình để 3 quả cà đấy, nhưng mà mình chỉ lấy 400g thôi các bạn nhé. 2 quả là được. Các bạn có thể cắt lát hoặc là cắt con chì, tùy theo sở thích mỗi người. Cà các bạn lưu ý cắt dày lên một chút như này. Nếu các bạn cắt mỏng quá thì xào nó sẽ bị nát hết. Trước khi cắt thì các bạn cho muối vào nước như này để mình làm nước muối loãng ngâm cà cho nó đỡ bị thâm các bạn nhé. Cà cắt xong mình cho vào cái chỗ nước này luôn. Lá lốt mình cắt sợi xong mình để sang một bên. Các bạn lưu ý nếu mà cay thì các bạn ăn được thì các bạn cho 2 quả, còn không thì các bạn cho 1 quả thôi nhé. Cà chua thì mình cắt lát trang trí cũng được, mà cắt kiểu nào cũng được, cắt hoa cũng được. Hành lá mình cắt khúc cho các bạn nhé.
Như vậy là mọi thứ mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi xào ếch. Các bạn lưu ý là xào món ếch xào cà này, kể cả cà xanh hoặc là cà tím này, nó đều hút dầu, nó hút dầu rất là nhiều. Thế các bạn không thể đáp ứng được cái lượng dầu của nó vào trong món cà nhé. Nên là các bạn chút nước, nếu mà khô quá thì các bạn có thể chế thêm một chút nước. Trừ cái món cà pháo, tức là cà mà mình muối ăn đấy, là nó không hút dầu. Chứ còn mà cái cà tím và cà xanh, quả cà xanh mà quả cà mà tròn mà to ấy, thì nó cũng đều rất là hút dầu các bạn nhé. Nên là các bạn lưu ý cái điều đấy. Mình chuẩn bị trước một ít nước dùng bằng xương hoặc là nước lọc đều được. Mình cho chỗ hành, tỏi và nghệ vào đây. Lúc nãy mình để còn dư. Các bạn phi thơm và sau đấy là mình cho cái chỗ ếch mình đã ướp lúc nãy vào. Sau khi đảo một lúc thì ếch đã săn lại. Mình bắt đầu cho cà vào các bạn nhé. Vì là cái ếch bây giờ thì toàn là ếch nuôi các bạn nhé. Một là các bạn chiên qua cũng được, hoặc là các bạn xào tươi như thế này cũng được. Chứ ếch đồng thì thật với các bạn thì không có đâu, cũng không đến lượt mình. Bây giờ người ta chuyên những cái đồ nuôi thôi, lươn nuôi, ếch nuôi, cá lóc nuôi hết. Nên là cái thịt nó, các bạn mà đảo nhiều thì nó sẽ rụng ra. Cái thịt này nó sẽ rụng ra này, hạn chế đảo. Miếng cà chúng ta đã che lại và bắt đầu chín tới. Lúc này các bạn nếm lại gia vị của món ếch xem đã vừa chưa. Mình thấy chưa đủ đậm thì mình cho thêm một chút nước mắm nữa các bạn nhé. Mình cho thêm một thìa cay nước mắm nữa. Bớt cay mình cho vào luôn. Hành lá lốt. Mình có thể cho thêm một chút xíu nước vào đây các bạn nhé. Đó. Còn một chút thế này, khoảng 4 thìa canh thôi. Cuối cùng là mình cho một ít mẻ nghệ vào đây cho bán cái mùi tanh nha các bạn nhé. Mình tắt bếp và không đảo nữa. Món ăn đã hoàn thành. Bây giờ mình sẽ bày ra đĩa. Món ếch mình đã cho lên đĩa thì mình cho thêm một vài lát ớt tươi lên đây cho nó màu mè các bạn nhé. Sau đấy mình rắc một ít hạt tiêu bột lên đây nữa. Và đây là đĩa ếch xào cà tím của mình đã hoàn thành. Các bạn có thể dọn ra ăn kèm cùng với cơm nóng hoặc là nhậu cũng được. Mình đã thực hiện xong clip chia sẻ cách làm ếch xào cà tím. Nếu các bạn xem video thấy hay, hãy đăng ký kênh, cho mình một like, chia sẻ kênh của mình để nhiều người biết hơn. Cuối cùng, xin chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.